colors, colors. Red, red. Is, is. Vibrant, vibrant. Color, color. Red is a vibrant color. Roses, roses. R, R. Sometimes, sometimes. Red. Roses are sometimes red. Blood, blood. Is, red. Blood is red. White, white. Is, the color, the color. Of, of. Snow, snow. White is the color of snow. Clouds, clouds. R, R. Very, very. Often, often. White, white. Clouds are very often white. Blue, blue. Is, the color, the color. Of, of. The sky, the sky. And, and. The ocean, the ocean. Blue is the color of the sky and the ocean. Black, black.
isn't really a color black isn't really a color. Tar is black tar is black a crow is black a crow is black. Green is the color of grass. Green is the color of grass. It also the color of leaves on the trees in the summer it is also the color of leaves on the trees in the summer. Brown is the color of dirt brown is the color of
dirt. Colors. Red is a vibrant color. Roses are sometimes red. Blood is red. White is the color of snow. Clouds are very often white. Blue is the color of the sky and the ocean. Black isn't really a color at all. Tar is black. A crow is black. Green is the color of grass. It is also the color of leaves on the trees in the summer. Brown is the color of dirt. Many people, people have brown hair. Many people have brown hair. Yellow is a bright color. Yellow is a bright color. Most people use yellow when they draw a picture of the sun. Most people use yellow when they draw a picture of the sun. Orange is
Ẩn Ẩn Easy Easy Color Color Two Two Remember Remember Orange is an easy color to remember. That is because an orange is orange That is because an orange is orange. Pink is the color that we dress Baby girls. Pink is the color that we dress baby girls in. We dress baby boys in blue We dress baby boys in blue. Purple is the color of some violets purple is the color of some violets the Canadian
flag. Flag. The Canadian flag is red. Red. And white. White. The Canadian flag is red and white. What? What? Color. Color. Is. Your. Your. Flag. Flag. What color is your flag? Many people have brown hair. Yellow is a bright color. Most people use yellow when they draw a picture of the sun. Orange is an easy color to remember. That is because an orange is orange. Pink is the color that we dress baby girls in. We dress baby boys in blue. Purple is the color of some violets. The Canadian flag is red and white. What color is your flag? Màu sắc. Màu sắc. Màu đỏ. Màu đỏ. Là. Là. Một. Một. Màu. Màu. Rực rỡ. Rực rỡ. Màu đỏ là một màu rực rỡ. Hoa hồng. Hoa hồng. Thỉnh thoảng. Thỉnh thoảng. Có màu đỏ. Có màu đỏ.
Hoa hồng thỉnh thoảng có màu đỏ. Máu, máu có màu đỏ, có màu đỏ. Máu có màu đỏ. Màu trắng, màu trắng là màu, màu của tuyết, tuyết màu trắng là màu của tuyết. Những đám mây rất, rất thường xuyên có màu trắng. Những đám mây rất hay thường có màu trắng. Màu xanh lam là màu, màu của bầu trời và đại dương. Màu đen không, không thực sự là một, một màu, màu, màu đen không thực sự là một màu sắc. Nhựa đường có màu đen, có màu đen. Nhựa đường có màu đen. Một, một con quạ, con quạ có màu đen, có màu đen.
một con quạ có màu đen. Màu xanh lá cây. Màu xanh lá cây là màu của cỏ. Màu xanh lá cây là màu của cỏ. Nó cũng là màu của lá cây trên cây cối trong mùa hè nó cũng là màu của lá cây trên cây cối trong mùa hè. Màu nâu là màu của đất màu nâu là màu của đất. Màu sắc. Màu đỏ là một màu rực rỡ. Những bông hoa hồng thỉnh thoảng có màu đỏ. Máu có màu đỏ. Màu trắng là màu của tuyết. Những đám mây thường có màu trắng. Màu xanh nước biển là màu của bầu trời và đại dương. Màu đen không thực sự là một màu. Nhựa đường có màu đen. Một con quạ có màu đen. Màu xanh lá cây là màu của cỏ. Đó cũng là màu của lá cây ở trên cây vào mùa hè. Màu nâu là màu của đất. Nhiều người.
Có tóc, tóc màu nâu nhiều người có tóc màu nâu. Màu vàng là một màu tươi sáng. Màu vàng là một màu tươi sáng. Hầu hết mọi người sử dụng màu vàng khi họ vẽ một bức tranh về mặt trời. Hầu hết mọi người sử dụng màu vàng khi họ vẽ một bức tranh về mặt trời. Màu cam là một màu dễ dàng để ghi nhớ màu cam là một màu dễ dàng để ghi nhớ. Đó là bởi vì một quả cam có màu cam đó là bởi vì một quả cam có màu cam. Màu hồng
là màu màu mà chúng ta mặc cho các em bé gái màu hồng là màu mà chúng ta mặc cho các em bé gái. Chúng ta mặc cho các em bé trai màu xanh lam chúng ta mặc cho các em bé trai màu xanh lam. Màu tím là màu của một số cây hoa violet. Màu tím là màu của một số cây hoa violet. Lá cờ của nước Canada. Có màu đỏ và màu trắng. Lá cờ của nước Canada có màu đỏ và màu trắng. Lá cờ của bạn màu gì lá cờ của bạn có màu gì Nhiều người có tóc màu nâu. Màu vàng là một màu tươi sáng. Hầu hết mọi người sử dụng màu vàng khi họ vẽ một bức tranh về mặt trời. Màu da cam là một màu dễ
để ghi nhớ. Đó là bởi vì một quả cam thì có màu da cam. Màu hồng là màu mà chúng ta mặc cho các em bé gái. Chúng ta mặc cho các em bé trai màu xanh nước biển. Màu tím là màu của một số hoa violet. Lá cờ của nước Canada có màu đỏ và màu trắng. Lá cờ của bạn có màu gì? That is a vibrant city. Đó là một thành phố rực rỡ. My mom are very often busy. Mẹ của tôi rất thường xuyên bận rộn. Pepsi is the nickname of this baby. Pepsi là tên gọi thân mật của em bé này. Bỏ xuống. Trật tự. Không một tiếng động nào cả. The sky isn't really blue. Bầu trời không hẳn có màu xanh. We use tar to make roads smooth. Chúng ta sử dụng nhựa đường để làm cho những con đường bằng phẳng. Yellow is also the color of leaves on the trees in the autumn. Màu vàng cũng là màu sắc của lá cây ở trên cây cối vào mùa thu. Water and dirt have different colors. Nước và đất có những màu sắc khác nhau. I have black hair. Tôi có tóc màu đen. The color of this picture is bright. Màu sắc của bức tranh này tươi sáng. Most children use crayons to draw pictures. Hầu hết trẻ em sử dụng bút màu để vẽ những bức tranh. Some people have names that are easy to remember. That
is because their names are very short. Một số người có những cái tên mà rất dễ để ghi nhớ. Đó là bởi vì tên của họ rất ngắn. The students dress in white. Những học sinh đó mặc quần áo màu trắng. The Vietnamese flag is red and yellow. Lá cờ Việt Nam có màu đỏ và vàng. What color is your hair? Tóc của bạn có màu gì?